Mất 72 triệu đồng để đặt stent hẹp động mạch vành, nhưng mà cuối cùng cũng chỉ sống thêm được có 10 ngày, bởi vì không hiểu rõ được gốc rễ của vấn đề. Đó là tại sao bản thân của mình phải đặt stent. Một câu chuyện đáng buồn và đáng tiếc thương mấy ngày vừa qua, đó là của chủ tịch FPT Hoàng Nam Tiến. Anh ấy thì đã bị đột quỵ và đã không qua khỏi được. Mặc dù là 10 ngày trước đó anh đã bị đột quỵ rồi và đã được phẫu thuật cấp cứu đặt stent thành công. Tại sao lại như vậy nhỉ? Tại sao đã đặt stent thành công rồi mà vẫn tiếp tục bị đột quỵ lần thứ hai? Thì các bạn hãy nhìn vào đây. Các bạn hãy tưởng tượng và hình dung đây là trái tim của chúng ta. Và hệ thống động mạch vành đem máu dầu oxy nuôi dưỡng các tế bào, các mô cơ của trái tim của chúng ta thì được chia ra làm có động mạch vành bên trái và động mạch vành bên phải. Và nguyên nhân khiến cho các bạn bị đột quỵ phải đặt stent động mạch vành, đó chính là do động mạch vành của các bạn nó bị hẹp. Vậy có phải là động mạch vành của bạn nó chỉ bị hẹp ở một vị trí, một điểm duy nhất trong cái hệ thống này hay không? Không, mà là động mạch của bạn nó đang bị hẹp ở nhiều vị trí khác nhau rồi. Có thể là đang bị hẹp tại đây và tại đây và tại đây và tại đây và tại đây. Và nguyên nhân khiến cho động mạch vành của các bạn nó bị hẹp, đó chính là do các mảng xơ vữa này chúng xuất hiện và bám dính ở trong động mạch của bạn. Các mảng xơ vữa này thì là có thể ở bất kỳ vị trí nào suốt cái chiều dài động mạch của bạn. Có thể là tại vị trí này các mảng xơ vữa này nó đang gây hẹp là 95%. Tại vị trí này các mảng xơ vữa nó đang gây hẹp là 90%. Và tại vị trí này nó gây hẹp là 85%. Và tại vị trí này thậm chí là các mảng xơ vữa nó đang gây hẹp là 99%. Và Hoàng Thuận ví dụ lần đầu tiên là các bạn bị tắc nghẽn động mạch ở vị trí 95% này, khiến cho máu huyết nó đến đây, nó không thể lưu thông qua đó để xuống dưới để nuôi dưỡng các tế bào của trái tim nữa. Và đó chính là lúc mà các bạn lên cơn đau tim, đột quỵ. Và nếu các bạn tới bệnh viện kịp thời thì sẽ được người ta phẫu thuật cấp cứu và người ta sẽ đặt một cái stent vào đây, nhằm mục đích là cho động mạch của bạn được giãn ra để giúp cho máu huyết có thể lưu thông qua đó để xuống phía dưới để nuôi dưỡng các tế bào của trái tim. Đặt stent thành công rồi, các bạn may mắn thoát khỏi được cánh tay của tử thần. Nhưng như vậy đã là an tâm chưa các bạn? Xin thưa với các bạn, chưa đâu. Đặt stent nó chỉ là tập trung xử lý phần ngọn, nó là giải pháp tạm thời cấp cứu cho các bạn lúc đó để các bạn giữ được tính mạng mà thôi. Bởi vì các mảng xơ vữa này nó vẫn đang gây hẹp ở nhiều vị trí khác nhau suốt cái chiều dài động mạch của bạn mà. Và có phải là tự nhiên mà các mảng xơ vữa này nó hình thành, nó xuất hiện trong động mạch của bạn hay không? Các mảng xơ vữa này nó hình thành đến chính từ chế độ ăn uống sai lầm, sử dụng các loại thực phẩm độc hại. Số 1 đó chính là dầu thực vật chế biến theo kiểu công nghiệp, rồi các loại thức ăn nhanh, gà rán, khoai tây chiên, xúc xích, bim bim, chiên rán ngập trong dầu thực vật công nghiệp. Thứ hai là sử dụng nhiều đường tinh luyện. Thứ ba là sử dụng quá dư thừa đạm mỡ động vật. Và thứ tư là sử dụng các loại gia vị, nước chấm công nghiệp chứa đầy hóa chất. Mà nổi cộm mấy tháng trước đó chính là vụ nước mắm hóa chất. Bạn nào mà quan tâm đến sức khỏe thì chắc chắn là biết cái vụ này. Rồi cả vụ là dầu thực vật dành cho chăn nuôi mà đem ra bán cho người dân tiêu dùng. Đó, cho nên là sau khi các bạn đặt stent thành công rồi, các bạn quay trở về nhà, các bạn vẫn tiếp tục sử dụng các sản phẩm thực phẩm độc hại đó, thì là các mảng xơ vữa chỗ này nó sẽ tiếp tục nó dày lên, dày lên, dày lên, dày lên và nó gây hẹp nhiều hơn. Và đây chính là lý do giải thích vì sao có rất nhiều người đã phải quay trở lại bệnh viện chỉ trong một thời gian ngắn, đã phải quay trở lại bệnh viện tới lần thứ 2, lần thứ 3 để đặt stent. Và lần này thì nhiều người đã không còn được may mắn như lần đầu nữa. Vậy thì giải pháp là gì? Giải pháp nếu các bạn không muốn phải đặt thêm stent nữa, đó chính là điều chỉnh lại chế độ ăn uống cho nó lành mạnh, loại bỏ những thực phẩm độc hại, kết hợp với việc là tập luyện vận động nhẹ nhàng. Lưu ý, đối với những ai đang bị hẹp động mạch vành rồi thì là các bạn chú ý tập luyện vận động nhẹ nhàng, không được tập luyện quá sức, gắng sức thì sẽ rất là nguy hiểm. Các bạn có thể là đi bộ đường dài này, rồi tập yoga nhẹ nhàng thôi, rồi tập hít thở sâu, ngồi thiền kết hợp với việc là tắm nắng. Đó, thì những cái việc này, thay đổi chế độ ăn uống,
rồi tập luyện thì chính các bạn phải tự ý thức để thực hiện. Sức khỏe của các bạn là do chính các bạn quyết định, không ai có thể làm thay làm hộ các bạn được. Và nếu các bạn đang bị hẹp nhiều rồi và các bạn mong muốn nhanh chóng xử lý, loại bỏ được những cái mảng xơ vữa bám dính trong động mạch của bạn này đi, thì ngoài việc điều chỉnh lại chế độ ăn uống, sinh hoạt, tập luyện, thì các bạn có thể là kết hợp thêm là thực hiện phương pháp nhịn ăn dài ngày. Tại sao lại như vậy? Bởi vì theo công trình nghiên cứu về sinh lý học và y khoa được trao thưởng giải Nobel năm 2016 cho vị giáo sư người Nhật Yoshinori Ohsumi, thì công trình này đã phát hiện ra được cái cơ chế tự thực bào autophagy của cơ thể. Tức là cơ thể của chúng ta nó có khả năng tự tái tạo, tự sửa chữa và tự phục hồi. Và đặc biệt, cái cơ chế tự thực bào autophagy này nó diễn ra một cách mạnh mẽ nhất, hiệu quả nhất khi mà cơ thể của chúng ta ở trong trạng thái đói. Vì vậy, khi các bạn thực hiện phương pháp nhịn ăn dài ngày thì tức là các bạn đã bật kích hoạt cái cơ chế autophagy tự thực bào của cơ thể nó diễn ra. Và khi đó các mảng xơ vữa này nó là dư thừa, nó là không cần thiết, thì sẽ được cơ thể của chúng ta thông minh tuyệt đối, nó đem ra, nó xử bắn, nó phân hủy, nó chuyển thành năng lượng để nuôi dưỡng các mô, các bộ phận, các cơ quan quan trọng và thiết yếu của cơ thể. Và khi đó thì các mảng xơ vữa này sẽ được cơ thể dọn dẹp, xử lý, đào thải, và cơ thể của chúng ta nó sẽ tái tạo lại cái thành động mạch khỏe mạnh lại như ban đầu, dọn dẹp, lưu thông máu qua đó được tốt hơn. Đó. Và có hai cách để các bạn có thể là học và thực hiện được cái phương pháp nhịn ăn dài ngày theo kiến thức và kinh nghiệm của Hoàng Thuận. Thì cách số 1 đó là các bạn sẽ đăng ký mua khóa học nhịn ăn dài ngày online tại nhà. Các bạn sẽ được xem các video hướng dẫn ngay trên điện thoại và các bạn sẽ tự thực hiện phương pháp nhịn ăn dài ngày tại nhà. Hoàng Thuận đã hướng dẫn cho rất nhiều các học viên của mình thực hiện được phương pháp nhịn ăn dài ngày tại nhà một cách an toàn và hiệu quả rồi. Cho nên là các bạn yên tâm với khóa học online này. Cách số 2 đó là các bạn sẽ đến trung tâm, và tại đây thì Hoàng Thuận sẽ trực tiếp hướng dẫn và các bạn sẽ ở lại trung tâm để thực hiện phương pháp nhịn ăn dài ngày này. Đó, thì bạn chọn cách số 1 hay là chọn cách số 2 thì comment xuống phần bình luận để Hoàng Thuận sẽ là inbox hỗ trợ tư vấn.